Yêu nhau cho nhau đớn đau, hằn sâu trong thì xa. Vâng, thì đang phiêu phiêu ngồi hát nhép cái ca khúc Khói Thuốc Đợi Chờ của em Phương Phương Thảo, thì cũng vừa hay có anh khách anh qua anh nghe được, thì anh bảo thôi anh cũng chốt rồi, không phải chờ mới đợi gì nữa. Thì chú tranh thủ qua nắp cái âm ni Acouphe E5000 cùng với cái cặp loa BW cho anh, để tối anh có cái giải trí. Thôi thì loa đài máy móc cũng khởi động hết lên rồi, thì mời các bạn cùng nghe với mình trọn vẹn cái ca khúc, xong rồi là mình đi mình phục vụ cái hệ thống nghe nhạc giải trí cho anh khách hàng. Cuộc tình buồn vì ngày đó người đi. Ôi bao năm tháng yêu còn bên nhau rồi xa. Có những lúc em buồn một mình đợi anh, đợi người đi trắng về. Giờ thầm chết.